N. Lấy phần mở có viết ra đây và ghi ra một số chữ đi chứ. Bạn đứng em viết luôn. Viết đi. Hello teacher. Hello. Thôi mới học về đâu hả con? Con viết. Thôi mới học về đâu hả con? Dạ. Quên lịch. Con mới gửi bài tập về nhà cô chưa có thời gian xem, chút nữa cuối buổi rồi cô nói nhé. Cô nhận xét nhé. Dạ. Okay. Now we come to unit 2 of our level movers. We learn about animals. So what animals mean? Thôi. Động vật. Yes. Now we come to the first part. Say. What animal is this? Khôi? Bear. Lao đó, con nói to hơn một chút giùm cô nè. Cô không nghe rõ ha. What is this? Rabbit. Good. What animal is this? Kangaroo. Kangaroo. What is this? Fly. Lion. What is this? Donkey. Good. How about this? Panda. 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 Good job. Khôi. What is this? Parrot. Good. Lion. Lion. Tiếp theo là Khôi. What animal is this? Lizard. Lizard. Do you know this animal? Con chó. Lizard. Lizard. What is this? Khôi? Penguin. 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 What is this? Khôi? Nail. Again? Nail. Yayo. Lario? Yayo. Con nghe được. Khôi, louder please. Ah, no. Okay. It's not the correct answer. No problem. Tiếp theo. Jellyfish. Good. This word? Zebra. Donkey. Donkey and polar. Polar bear. Polar bear. Okay, right. Write the name of the animals. And pay more attention in the word number 11. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cô lấy hỏi có viết ở đây này. Ngồi ở nhà nha. Thôi, hãy viết tên của các loài động vật này đi. Penguin. Penguin. Bảo Duy nữa là không được đâu. Lấy sách ra. Lấy sách ra. Lấy quyển sách ra đây.
Rồi lấy quyển sách ra đây, lấy bắt đầu lấy các cô đông không? Ừ. Ừ. Lấy cả một cái cùng mà. Không phải. Nó nói về cái ghế ở giữa đây. Ghế ở giữa đây kìa. Không là nguyên nhiên. Nãy nguyên nhiên rồi nè. Tẩy nhà bạch. Tẩy nhà mẹ. Nghe được chưa? Dứt cái đi. Rồi. Em dứt người la ra. Em làm đi. Cái đầu của mình. Have you finished? Thôi. Hai chữ không biết viết rồi. Go. Viết tự. Đâu? And the final word? Polar bear. Okay. Ghi một cái hả? Ghi 3 dòng. Ghi 3 dòng nhưng mà một cái hay 3 cái? 5 cái. 5 cái. Hết dòng ấy thôi, đi vô trong kia. Cái này hả? Come back your room. Okay. Keep salad. Fly, dolphin, panda, parrot, lion, lizard. Oh, thôi. Lizard. We just have one Z. One letter yes. Penguin, snail. Yeah, snail. Not snail. Good job. Okay. Jellyfish, zebra, donkey, and polar bear. Polar bear. You make a mixed spelling. Polar. One L and A R. Polar. Okay. Now there are so many animals in our life. So what animal do you like? Thôi. Thôi. Chị có bóc ra lấy hạt cả anh. Are you afraid of a lion? Yes. Yes. The next question is, which animals are beautiful? Which animals are beautiful? Parrot. And? Lizard. Lizard. Which animal is ugly? Cái này phiền cũng là đẹp mà. It's up to you. Ugly là sao cô? Ugly nghĩa là gì? Ugly là xấu xí. Right. Which animal are funny? Parrot.
Penguin. Which animals are dangerous? Dangerous. Teacher. Sư tử với gấu. In English. Answer in English. What? Lion. Lion. What else? Polar bear. Yes. Jellyfish is dangerous too. Jellyfish is dangerous too. Now you can see we have many parts of a crocodile. Can you answer which parts of the crocodile can you see? From 1 to 5. With eyes. It's not up. Sao vậy? Its mouth, instead, its leg, a foot, is tail. Yes, excellent. And is? Yep. Now, Khôi, how much do you know about crocodile? Guess. Guess from 1 to 7. You guess and you will say here. Yes or no? Okay? Just guess. Con ghi bài đi con. Ghi bài đi. Con ghi bài xong sớm thì mình mới được ngủ sớm đó nha. Bây giờ mới ngủ đó. Bạn đi. Không ghi sai rồi. Rồi bắt đầu từ cái nét này xuống trước. Này. Cái này có viết đẹp à? Okay, you have just finished guessing about crocodile. You say that crocodile only lives in rivers. Con nghĩ là con cá sấu thì chỉ sống ở dưới dòng sông thôi. Chỉ sống ở dưới sông thôi. Đổi hả? Đúng. So where can it live else? Thế thì nó không chỉ sống ở dưới sông, nó còn sống ở đâu nữa? Hấu. Cái hổ. I can hear you thôi. Cái hổ cô. Thì con đọc cái hồ là cái gì? Đừng có đọc đi. Con không nghe rõ. It's a pond. Pond. Yes, and and crocodile can live on the land too. On the land. Nó có thể sống ở trên cạn được đấy.
And your answer is no. Nào, bây giờ chúng ta cùng đọc cái đoạn văn này và con xem con đúng được bao nhiêu thông tin. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ghi cho đàng hoàng. Ghi cái chữ này đâu có giống cái chữ này đâu. Chữ này hả? Ừ. Chữ này giống rồi hả? Ừ. Viết 4 ô ly, 5 ô ly mà. Không mệt. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu. 6 liền. Để Đọc bài này đi. 1, 2, 3, 4, 5. Bài á. Không được. Hôm nay hãy đọc 2 bài. Nên trưa nay đọc thêm bài thứ 2 nữa. Cô nhắn tin hả? Đi vô trong chơi. Thôi, con tìm được câu trả lời không? Câu 1, câu trả lời của chúng ta này. Some crocodiles only live in rivers, but some crocodiles can live in the sea too. So your answer is no, and our answer is good. Your answer is good. Question 2. So, do crocodiles open their eyes when they are swimming? Can you find information? In the passage, in the test, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Open their eyes. Không, để đó là chỗ cũ. Đi vào trong kia lấy cái tấm lót đít trên ghế chứ. Mở cái dây ra. Good. We say yes. Can crocodiles swim or walk? Yes, you say yes. Excellent. Dương, chị đó rất lâu rồi không ai ngồi Dương. Yes, it have 16 to 18 teeth. Thôi chờ cô 30 giây nhé. Các bạn nhỏ này nhiều chuyện quá rồi. Tắt một tắt bây giờ liền đi. Nhớ cái mặt quen. You say yes. No. Good. That's three. Okay, thôi. Now we come to the test D. Okay, thank you.
Look at the picture here. We have many animals. Read the sentence here and write the name of the animal. For example, it has a tail and it like hatching mice. It sounds like hat. It's cat. Parrot. Good. Complete the question 1 to 10. I don't think it's a parrot. It sounds like me. Thôi, it can fly. And it sounds like me. It's black and yellow. What? Cage. Chuồng. Học tiếng Việt nó sẽ như người ba hoặc năm này. Mà 3 cộng 3 bằng 5 là sai nha. Question 7 and 6 is difficult. Do you need any help? Word. Bird. Sing. Can fly. Good. Now we will check. Your answer excellent. Thôi, now look at the question again and answer some question. Hungry. Yes. Beard. Cheese. Jump. Frightened.
What? Không biết rồi. It live in sea. Sao lại park is shark and frightened, sợ hãi. Nó sống ở ngoài biển nhưng mà chúng ta rất là sợ nó hả? Okay, thôi. Now we come to question E. Part E. Hôm nay cô đi hơi nhanh ha. Tại vì cô còn có lớp sau nữa. Okay, now we will listen and write a name or a number. 2E. Animals, animals. Listen and look. There is one example. Hello, Grandma. I'm at the zoo. Hello, Peter. Wow. Which zoo? I'm at World Zoo. You spell that W-O-R-L-D. World Zoo. It's great there. I know. It is an Can you example. see the answer? Now you listen and write. 1. Who are you with? I'm here with Mum. So you're there with Mum. That's nice. Yes, I'm talking to you on her phone. Oh. 2. Where are you now? We're by the cafe. What can you see? I'm looking at 5 monkeys. They've got really funny faces. 5 monkeys. I love monkeys. Me too. 3. Are monkeys your favorite animals? No, they aren't. So which animals do you like best? The dolphins. They're very good at jumping. Yes. Dolphins can swim very well too. I know, Grandma. 4. You can ride some animals here. Which animals? You can ride a horse. It's really big. You can ride a horse there? Yes, Grandma. I'm not frightened of that. 5. There's a shop here too. What can you buy there? Well, I want to buy a book. I'd like a new book. Good idea. Oh, Grandma! There's a penguin. It's standing by my foot. What? Sorry, Grandma. I've got to go now. Bye. Okay, now we will check your answer. 5 monkey, dolphins, a horse, and a new book. Your answer excellent. Except the word dolphin, we will need to in plural nouns, not in singular noun. Nhá thôi. Nhá thôi. Danh từ dolphin chúng ta phải là số nhiều nhé. Okay, that's all for today. Thế thì trước khi kết thúc buổi học á, thì cô muốn nhắc nhở cô một chút về bài tập về nhà ha. Here, exercise 1, you do it excellent. Bài tập số 1 thì con làm rất là tốt rồi ha. Nhưng mà bài tập số 2 thì cô nhìn nào. Alex asking what is she doing? Cô ấy đang làm gì vậy? Thì con phải dùng thì hiện tại tiếp diễn để con trả lời chứ. Con phải trả lời là she is standing. Đúng không? Chúng ta phải dùng thì hiện tại tiếp diễn nha. She is standing. Rồi, thế thì bạn Anna mẹ mà nói với Anna nào.
Anna, please don't shout. Anna, đừng có la hét nữa con. Nói là I'm singing. Mẹ ơi, con đang hát mà, con đang không có la hét. Đợi mẹ một xíu con. Còn bên này sẽ điền là I'm not shouting. Vậy tức là tất cả những câu trả lời của chúng ta sẽ là ở dạng thì hiện tại tiếp diễn nhé Khôi. Ok. Đó là cái bài số 2 Khôi hầu như bị sai hết tại vì mình con không có chia thiện tại tiếp diễn ha. Mình sao để ý thôi. Chút nữa cô sẽ gửi bài tập về nhà về cho Khôi nhé. Yeah. Ok, goodbye and see you.